This story is about a college student from Taiwan who was willing to change his name to Salmon in order to get free meals from a sushi restaurant. Here are some vocabulary words to help you understand this story. Giang là một sinh viên đại học người Đài Loan. Ảnh hay tới Sushiro để ăn sushi. Đó là một nhà hàng Nhật nổi tiếng. Một hôm, Sushiro có một chương trình khuyến mãi. Nếu tên của bạn là cá hồi, bạn sẽ được ăn miễn phí. Người Đài Loan có thể đổi tên 3 lần. Cho nên để được ăn sushi miễn phí, Trang đã đổi tên của mình thành Trang cá hồi. Khi nào hết khuyến mãi, ảnh sẽ đổi lại tên. Nhưng sau khi đổi tên, Trang đã bị sốc. Ảnh phát hiện tên của mình đã bị đổi 3 lần. 2 lần đầu là do ba mẹ ảnh đổi lúc ảnh còn nhỏ. Lần cuối cùng là do ảnh đổi. Cho nên ảnh không thể đổi lại tên Trang nữa. Trang cảm thấy rất là buồn và hối hận. Để đỡ buồn, ảnh quyết định tới Sushiro để ăn miễn phí. Ảnh đã tới 3 cửa hàng trong 2 ngày.